Cô Hạ tìm tôi chắc chắn phải có việc gì đó. Nếu không có việc gì tôi tìm anh làm gì? Cô ta thật sự không biết cách giao tiếp bình thường. Tôi không muốn nói thêm gì nữa. Từ sau lần buộc Tần Cối xuống nước trước đây, tôi đã nổi tiếng khắp Long Thành. Sau đó cô nàng này tìm đến tôi. Hy vọng tôi có thể hợp tác cùng cô ấy lật đổ gia tộc Tần. Lần này tội danh của Tần Cối có lẽ sẽ được chứng minh. Anh làm rất tốt. Cô Hạ, bây giờ cô có thể nói cho tôi biết hai gia tộc có quan hệ hợp tác, sao cô muốn hạ nhà Tần? Hạ Vũ Đình nhìn tôi bằng ánh mắt lạnh lùng. Sau một hồi do dự mới nói lý do. Vì chị tôi, nói chính xác hơn, gia tộc Tần là do chị tôi giúp đỡ mới phát triển lên. Những năm qua chị tôi luôn áp đảo, chiếm lấy không gian sống của tôi trong gia tộc, chỉ cần làm suy yếu gia tộc Tần. Để nói với chị rằng tôi cũng không phải là người vô dụng. Vậy người thực sự cô muốn đối phó là chị của cô? Không phải đối phó, mà là so tài. Vậy thế lực của chị cô phải rất mạnh. Còn gia tộc Tần chỉ là một gia tộc. Dù làm suy yếu gia tộc Tần, đối với chị cô cũng không gây ra quá nhiều tổn thương đâu. Đúng là không gây ra tổn thương, nhưng ít nhất cũng có thể giết gà dọa khỉ. Sau này phải cảnh giác Hạ Vũ Hà can thiệp vào. Tôi sẽ bí mật giúp, anh đừng làm chuyện không cần thiết. Đừng tiết lộ mối quan hệ của chúng ta. Đến sáng hôm sau, Ngọc Trinh gọi điện cho tôi. Võ Tòng vừa nghe được tin tức chuyện của Tần Cối phát tác, chỉ trong một đêm đã gây thiệt hại hàng trăm triệu cho gia tộc Tần. Sáng sớm đã nghe được tin tốt này, thật tốt quá. Trường hợp của Tần Cối chưa có kết quả. Một khi Tần Cối ngồi sau song sắt, thiệt hại sẽ tăng gấp bội. Việc Hạ Vũ Đình giao cho tôi, cuối cùng tôi cũng có thể báo cáo lại. Sau này cũng nên do họ ra mặt dọn dẹp tàn tích. Nhưng điều khiến tôi bất ngờ là 4 giờ chiều hôm đó, tôi nhận được điện thoại của Trần Hải, Võ Tòng. Khi Quách Phương ra ngoài mua đồ và đã mất tích rồi. Và sau đó, tôi bất ngờ nhận được cuộc gọi của Tần Chày. Anh ta nói muốn gặp mặt. Trần Hải nghe vậy, biết Quách Phương nằm trong tay Tần gia, cho nên mới gọi điện cho tôi. Tần Chày hẹn gặp chú ở đâu vậy? Tần gia, chú Trần, đừng nóng vội. Cô ấy hiện tại chưa nguy hiểm. Tôi đi cùng chú đến nhà Tần. Sau khi treo máy, tôi bắt taxi đến bệnh viện. Lúc lên xe, Trần Hải do dự nhìn tôi vài cái, mặt đầy bất lực. Võ Tòng à, chuyện Tần Cối. Mặc dù Trần Hải chưa nói xong, nhưng tôi đã có thể đoán ra ý của ông ấy. Chú Trần đang cố gắng giữ kín chuyện này. Quách Phương và Kim Liên lần lượt gặp nạn. Tôi hoàn toàn có thể hiểu tâm trạng của chú ấy. Chú Trần đừng vội. Chúng ta cứ tìm cách xử lý từ từ đã. Đến nhà Tần, tôi thấy Tần Vạn Dung đứng ngoài cửa từ xa. Rõ ràng cô ấy đang chờ Trần Hải. Chú Trần, bố tôi bảo tôi ra đây đón chú đây. Xin mời vào ạ. Nói đón nghe có vẻ miễn cưỡng, giả dối không? Vợ tôi ở đâu? Muốn cứu Tần Cối mà bắt cóc vợ tôi để đàm phán, tội các người sẽ nặng thêm. Trần Hải rất phẫn nộ, giọng to. Tần Vạn Dung quan sát xung quanh, có vẻ sợ ai đó nghe thấy. Chú Trần, đây không phải nơi nói chuyện. Xin hai vị vào trong bàn bạc kỹ hơn. Vài phút sau, chúng tôi được dẫn đến một biệt thự riêng biệt. Vừa bước vào, tôi liền thấy Trần Chày và Lương Tĩnh ngồi trên ghế sofa. Cha, chú Trần và Võ Tòng đã ở đây. Anh Trần là một vị khách quý như vậy. Xin mời ngồi. Vạn Dung, rót trà cho chú Trần. Tần Chày cười rạng rỡ tiếp đón chúng tôi. Không biết thì tưởng mối quan hệ của họ sâu đậm lắm. Tôi đã đến rồi. Các anh có thể thả người ra được chứ? Anh Trần nói gì vậy? Trần Chày đừng giả bộ nữa. Vợ tôi có phải ở trong tay các người không? Dùng thủ đoạn hèn hạ này bắt tôi đến gặp mặt. Không ngờ Trần Chày làm được chuyện này. Vợ anh Trần mất tích rồi à? Chuyện này họ Tần chẳng hay biết gì đâu. Đây là chuyện gì xảy ra? Trần Hải nghiến răng. Tần Chày tiếp tục nói. Anh Trần đừng lo, tôi sẽ nhanh chóng cử người đi tìm manh mối về vợ anh. Long Thành nhỏ thôi, miễn tìm kỹ là tìm ra mà. Chắc chắn tìm thấy người của anh. Nói chung vẫn là Quách Phương ở trong tay Tần Chày. Nhưng hắn sợ Trần Hải báo cảnh sát nên không thừa nhận việc này do hắn gây ra. Anh Trần, nếu họ Tần giúp anh tìm ra manh mối về vợ, thì chuyện con gái anh, con có thể bàn bạc chứ? Trần Hải không ngay lập tức phản hồi, mà là đen mặt giận dữ nhìn Tần Chày. Trần tiên sinh, xin dùng trà. Tần Vạn Dung đặt 2 cốc trà trước mặt chúng tôi. Tôi nghe nói gần đây ở thành phố Long Thành có một nhóm người chuyên làm những chuyện ác. Những kẻ này ẩn ban ngày chỉ xuất hiện ban đêm, chuyên nhắm vào phụ nữ. Mặt Trần Hải thay đổi lớn, nhưng quý phu nhân tự có trời phù hộ, chắc sẽ không rơi vào tay nhóm người đó đâu nhỉ? Trần tiên sinh nghĩ sao? Trần Hải cuối cùng không kìm nổi cảm xúc, mất bình tĩnh, cuối cùng lao lên bóp cổ Tần Chày. Vợ tôi ở đâu? Nếu bà ấy gặp chuyện gì, tôi với ông sẽ tính bằng mạng. Mặt Tần Chày đỏ bừng, nhưng không chống cự. Đúng lúc đó, có một người phụ nữ trẻ đột nhiên bước vào, không dám động thủ thì đừng tự làm mất mặt, nếu không muốn thấy xấu hổ. Giọng người phụ nữ mềm mại, rất dễ nhận ra, dù không nhìn mặt cô ấy, cũng biết là Hạ Vũ Hà. Cô Hạ mới đến à? Hạ tiểu thư đến đúng lúc. Cô xem, chúng tôi gần như bị người ta tiểu lên đầu rồi. Cô phải làm chủ tình hình đấy. Hạ Vũ Hà nhẹ nhàng liếc mắt Trần Hải một cái, rồi đi tới, ngồi trên ghế salon mà không rời mắt khỏi tôi. Con người cần có lòng can đảm lớn lao. Nhìn cách cư xử của ông ta, tôi biết ông ta không có lòng can đảm đó. Võ Tòng, tôi nói đúng không? Trần Hải quả thật không dám. Ông ấy bất ngờ hét lên một tiếng, cuối cùng cũng buông cổ Tần Chày ra. Tần Chày bị cổ, liên tục ho mấy cái hồi phục sức, vội nói, tiểu thư ơi,
Cô lại đây làm gì? Ông còn mặt mũi hỏi tôi à? Một gia tộc lớn như Tần mà còn xử lý không nổi chuyện nhỏ nhặt. Tần trai, trước kia tôi đánh giá quá cao năng lực của ông rồi. Mặt Hạ Vũ Hà bỗng trở nên lạnh lùng. Vừa nãy còn rạng rỡ, chỉ một thoáng đã lạnh như băng giá. Hạ tiểu thư nên nguôi giận, là do tôi dạy dỗ con trai kém cỏi mới xảy ra sai lầm lớn như vậy. Nhưng tôi đang cố gắng sửa sai. Ông Tần Chày, nếu vì vụ việc Tần Cối, tất cả công sức của tôi đều tan thành mây khói, ông cũng đừng trách tôi không kiêng nể. Tôi phải nói rằng khi Hạ Vũ Hà tức giận, Tần Chày rất áp lực nên liên tục gật đầu, không dám nói gì thêm. Ông Trần, thường nói phải tha thứ cho người chạy lại. Tôi mong ông Trần có thể rộng lượng tha thứ cho Tần Cối lần này. Tất nhiên, gia tộc Tần có thể chấp nhận bất cứ điều kiện nào của ông Trần. Tôi có thể quyết định vấn đề này. Cuối cùng thì các người chỉ muốn việc hủy bỏ bản án của Tần Cối thôi mà. Nhưng con gái tôi vẫn đang nằm viện. Các người còn bắt vợ tôi nữa. Đó không phải là cách thừa nhận sai lầm. Tôi không bắt ai cả. Tôi chỉ nói có thể giúp tìm cô ấy. Anh biết vợ tôi ở đâu à? Cuối cùng thì vợ tôi vẫn ở tay các anh mà. Tần Chày, anh mau thả vợ tôi ra. Thỏ khi tức giận cũng cắn người. Nếu các anh làm tôi tức nữa, tôi sẽ gọi cảnh sát. Tần Chày vẫn không chịu thừa nhận. Người ta bị ông ta bắt đi mà. Giả bộ thái độ không quan tâm. Anh không tin tôi cũng không sao. Vậy anh gọi cảnh sát đi. Nhưng nếu cảnh sát không tìm thấy, lại đến xin tôi. Đến lúc đó tôi cũng chẳng giúp được gì đâu. Trần Hải nghiến răng tức giận, cổ to hơn một vòng. Chúng tôi tạm thời tin người không bị ông bắt. Dù cho ông muốn dùng điều này làm điều kiện đàm phán, nhưng ông cũng phải cho chúng tôi biết gì Quách có an toàn không. Yêu cầu này của tôi có quá đáng sao? Võ Tông, đừng có ra lệnh cho tôi. Nếu tôi thật sự đưa người ấy ra, các anh nói bà Trần bị tôi bắt đi thì sao? Tần Chày đúng là lão già xảo quyệt, luôn nhạy cảm với mọi dấu hiệu nguy hiểm. Nếu các người không tin gia tộc Tần, tôi có thể đảm bảo với các anh rằng miễn Tần Cối không bị giam, tôi sẽ giúp các anh tìm ra người. Lời nói của tôi có thể tin được. Cuối cùng họ vẫn muốn dùng Quách Phương làm lá bài đàm phán, buộc Trần Hải phải thỏa hiệp. Thực ra Trần Hải trên đường đến nhà Tần, trong lòng ông ấy bắt đầu lung lay. Nếu cứ cứng rắn, Trần Hải chắc chắn sẽ đồng ý với Tần Cối. Tôi muốn thuyết phục Trần Hải nhưng không nói ra lời. Chú Trần, cùng lúc đó tôi cũng có thể đảm bảo an toàn cho gia đình ông. Ngoài ra nếu ông còn gặp rắc rối khác, tôi cũng có thể giúp ông giải quyết. Ông hãy đồng ý vì lời hứa của tôi được chứ? Những chuyện khác Hạ Vũ Hà đề cập chính là trước đây có người muốn chiếm công ty của họ Trần. Những điều cô nói đều là sự thật. Tất nhiên, nếu Trần Thúc vẫn chưa yên tâm, bây giờ tôi có thể viết một bức thư cho ông Trần. Ông Trần Hải do dự một chút, cuối cùng nhắm mắt mà quyết định. Cô Hạ, tôi sẽ tin cô lần này. Tôi đồng ý bỏ vụ án, nhưng phía cảnh sát không phải do tôi quyết định. Các cô tự lo liệu. Nghe thấy vậy, hai vợ chồng ông Tần thở phào nhẹ nhõm. Tôi thực sự đã gắt lên với ông Trần. Chúc mừng ông đã đưa ra quyết định đúng đắn nhất. Bây giờ tôi xin chú gọi điện, thông báo cho những người chịu trách nhiệm về vụ án này, nói rằng chú muốn rút lại. Hạ tiểu thư, họ Hạ nổi tiếng khắp nơi, hy vọng cô nói được làm được. Điện thoại này tôi sẽ gọi. Nói xong, Trần Hải lấy điện thoại ra sẵn sàng gọi cho anh Lưu. Đúng lúc đó, bên ngoài lại có vài người bước vào. Người đầu tiên bước vào chính là Hạ Vũ Đình, sau đó là hai người đàn ông giống vệ sĩ. Người phụ nữ ở giữa là Quách Phương.